Chào mừng các bạn đến với kênh Tũng Tít TV. Các bạn thân mến, trong mấy ngày qua có rất nhiều người nói về đội kỵ binh diễu hành của Việt Nam và có những ý kiến cho rằng những chú ngựa thật xấu và không được đẹp mắt và nghi ngờ năng lực thật sự của những chú ngựa này. Hôm nay, Tũng Tít TV sẽ phân tích sơ qua một vài điểm để các bạn thấy được đây là những chú ngựa có những đặc điểm, năng lực tốt như thế nào. Nếu chỉ nhìn vào vẻ bề ngoài mà đánh giá giống ngựa Mông Cổ mà đội kỵ binh của Việt Nam đang sử dụng là thấp kém, là thiếu năng lực, theo tôi thì điều này là hoàn toàn xuất phát từ con mắt chủ quan bên ngoài của một vài bộ phận mà không để ý hay xem những đặc tính khoa học, kiến thức bên trong. Thoạt nhìn ban đầu nếu đứng trên góc độ thẩm mỹ mà mọi người hay thấy trên phim ảnh, đặc biệt là những bộ phim chiến sử của châu Âu, thì đúng là những chú ngựa Mông Cổ này có vẻ bề ngoài thua xa những chú ngựa châu Âu. Thế nhưng xét về góc độ chuyên môn, vùng miền, khí hậu địa lý, địa hình thực tế thì những chú ngựa Mông Cổ này lại là những chú ngựa tốt hơn và phù hợp hơn với Việt Nam. Ngựa Mông Cổ là giống ngựa bản địa của người Mông Cổ. Đây là loài ngựa chiến nổi tiếng sinh ra trên các vùng thảo nguyên của Mông Cổ và sa mạc Gobi thời đế quốc Nguyên Mông. Giống ngựa này hầu như không hề thay đổi kể từ thời kỳ Thành Cát Tư Hãn. Ngựa Mông Cổ là loài giống ngựa rất giỏi chịu đựng và dai sức. Tuy chỉ cao từ 1m30 đến 1m40 nhưng lại dễ nuôi, chỉ thuần cỏ không cũng đủ, và vì thế rất ít tốn kém. Ngựa Mông Cổ có vai trò lớn trong nền văn hóa Mông Cổ. Ngựa Mông Cổ có tầm vóc cỡ trung bình, thậm chí có tầm thấp. Chúng chỉ cao khoảng 1m4. Toàn thân có màu nâu đỏ hoặc nâu sẫm. Chúng có thân hình cân đối, ngực nở, bụng thon, chân to, 4 chân chắc khỏe, lông dày, cổ nở, dáng không đẹp bằng ngựa Ả Rập nhưng rất khỏe, sức bền bỉ, lại ăn ít. Giống ngựa này có tốc độ chạy khá nhanh từ 30 đến 45 km/h. Đặc biệt, giống ngựa này rất dai sức, có thể phi nước kiệu trong 10 giờ liền. Nên, từ xưa ngựa Mông Cổ đã được mệnh danh là thiên lý mã. Đặc biệt khi phi nước đại, chúng luôn nhoài đầu về phía trước, cho nên người cưỡi ngựa rất thuận lợi cho việc sử dụng cung tên mà không lo vướng víu. Đa phần những giống ngựa ở Mông Cổ đều rất dẻo dai và nổi tiếng trên toàn thế giới. Ngựa Mông Cổ lại dễ nuôi, chỉ ăn cỏ cũng sống được. Ở Mông Cổ, chúng được rèn luyện ở những điều kiện thời tiết khắc nghiệt cùng những con ngựa sống ngoài trời quanh năm. Những con ngựa Mông Cổ còn có khả năng biết cào tuyết để tìm thức ăn, do đó trong lịch sử chúng có thể rong ruổi từ Đông sang Tây theo những cánh quân Mông Cổ chinh phạt thế giới ở cả những vùng giá lạnh. Chúng không hề kén thức ăn như các giống ngựa khác. Trước đây, ngựa đực đều bị thiến để khi hành quân không nổi cơn bất tử khi thấy ngựa cái, và chỉ những con đực khỏe mạnh nhất mới được giữ lại làm giống. Ngựa Mông Cổ thì nhỏ gọn, tính chiến đấu cao, có khả năng tự tìm nguồn nước, thức ăn và sống rất khỏe trong mọi điều kiện thời tiết. Là giống ngựa vùng thảo nguyên, tầm vóc không lớn nhưng có sức chịu đựng dẻo dai và chịu được điều kiện khô hạn của thảo nguyên. Ngựa Mông Cổ là giống ngựa kiêm dụng, vừa làm việc vừa khai thác sữa phục vụ cho con người. Ngựa Mông Cổ được huấn luyện sao cho kỵ sĩ có thể bắn cung cũng đủ mọi hướng trong khi chạy nhanh, và sao cho thật ổn định khiến cho xạ thủ không bị trở ngại. Một ưu điểm của tư thế đó là khi chạy nhanh, con ngựa bao giờ cũng nhoài đầu về phía trước, khiến cho cung thủ không bị vướng víu. Có thể quay ngang, quay dọc, quay trái, quay phải một cách tự do. Ngựa phải được hoàn toàn tự do, không yên cương, không giằng mõm, không chở đồ nặng và chỉ được thắng dàm vào những giờ phút cuối cùng trước khi xung trận. Khi hành quân, nếu có thể rạch một mạch máu ngay trên cổ con ngựa đang cưỡi để hút máu. Những con ngựa đó được các chiến sĩ nuôi dưỡng trực tiếp từ khi còn nhỏ, ngoan ngoãn và thân cận. Họ có thể ngồi liên tiếp trên lưng ngựa 10 mấy ngày liền
ăn ngủ trên đó. Một chiến sĩ thường mang theo một đàn để thay đổi khi cần, nên tốc độ di chuyển của họ rất nhanh, khiến cho nhiều nơi thấy họ ào ào kéo tới, tưởng như những thiên binh thiên tướng trên trời đổ xuống. Ngựa Mông Cổ lại dễ nuôi, chỉ ăn cỏ cũng sống được, nên vấn đề binh lương tiết liệu giảm thiểu hẳn. Chiến sĩ Mông Cổ nếu cần có thể uống máu, ăn thịt tọa kỵ của mình, nên quân đội không cần phải cồng kềnh những binh đội phụ thuộc, hoàn toàn có thể tập trung để chiến đấu, trong khi quân đội những nơi khác chỉ sử dụng thực sự vào khoảng 1/3 nhân lực. Lúc lâm trận, mỗi kỵ binh Mông Cổ có thể sử dụng cả đôi ngựa và chiến đấu rất xuất sắc. Ngựa Mông Cổ được huấn luyện để dùng cho các việc săn bắn, vận chuyển và đặc biệt là dùng trong chiến đấu. Ngựa Mông Cổ gắn liền với sự kiện quan trọng trong lịch sử thế giới, đó chính là sự hình thành và bình chướng của đế chế Mông Cổ trên toàn thế giới thời đó. Thuật ngữ vó ngựa Mông Cổ gây khiếp đảm cho những giống dân bản xứ, nhất là ở châu Âu, với câu nói vó ngựa Mông Cổ đến đâu thì ở đó không mọc được cỏ. Như vậy, với khí hậu, địa hình, địa lý như Việt Nam, thì loài ngựa này là hoàn toàn hợp lý và tốt nhất cho đội kỵ binh của Việt Nam. Buổi diễu hành là buổi ra mắt đội kỵ binh, và sau đó đội kỵ binh này sẽ được sử dụng ở những nơi có địa hình, địa thế hiểm trở như các vùng đồi núi hay thảo nguyên, vân vân, nơi mà các phương tiện cơ giới không thể tham gia và hoạt động được, chứ không phải được sử dụng ở các đường phố như nhiều bạn đang suy nghĩ. Trên đây là những phân tích về loài ngựa Mông Cổ. Hy vọng video này sẽ giúp cho các bạn hiểu hơn về đội kỵ binh tinh nhuệ của Việt Nam chúng ta. Chúc các bạn có những giây phút vui vẻ bên người thân và gia đình. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.